điểm khởi đầu của thời gian, khoảnh khắc khởi tạo. Chúng ta có đủ can đảm để xem hết, hay chúng ta sẽ bỏ chạy về nhà? Chỉ có một cách duy nhất để biết được. Hành trình xuyên không gian và thời gian của chúng ta bắt đầu bằng một bước duy nhất, tới ranh giới của vũ trụ, chỉ 60 dặm ở phía trên. Dưới kia, cuộc sống vẫn tiếp diễn, giao thông thì khủng khiếp, mua bán cổ phần vẫn diễn ra. Khi chúng ta trở về nhà, nếu như chúng ta trở về được, liệu nó có vẫn như cũ? Chúng ta vẫn như cũ. Chúng ta phải bỏ tất cả lại phía sau để bước ra ngoài khoảng không tối đen mênh mông, lên mặt trăng. Mười hai người đã thực sự bước đi trên mặt trăng. Dozens of astronauts have come this way before us. 12 walked on the moon itself. Một nơi cằn cỗi, hoang vắng. Just a quarter of a million miles giống như một chiến trường hưu quạnh. 3 days by spacecraft. Nhưng lại quen thuộc một cách kỳ lạ, rất gần gũi, như thể chúng ta chưa rời khỏi nhà. Một nơi cằn cỗi, hoang vắng. Giống như một chiến trường hưu quạnh, nhưng lại quen thuộc một cách kỳ lạ, rất gần gũi, như thể chúng ta chưa rời khỏi nhà. Neil Armstrong's first footprints. Những vết chân đầu tiên của Neil Armstrong trông như mới ngày hôm qua. Không có không khí để làm chúng thay đổi. Chúng có thể tồn tại như vậy hàng triệu năm, có khi còn lâu hơn cả chúng ta. Thời gian của chúng ta có giới hạn. Chúng ta cần phải nhảy một bước khổng lồ. 1 triệu dặm, 5 triệu, 20 triệu. Chúng ta đang vượt xa nơi mà con người đã từng mạo hiểm. Từ trong bóng tối, một khuôn mặt thân thiện, nữ thần ái tình, sao kim, sao mai, sao hôm. Nó chào đón ngày mới ở phía đông và chúc ngủ ngon ở phía tây. Là chị em với hành tinh của chúng ta. Nó có kích thước và trọng lực gần bằng trái đất. Đáng ra chúng ta phải an toàn ở đây. Nhưng tàu thăm dò tốc hành sau khi đã báo động nói với chúng ta rằng những đám mây chói lọi này được tạo ra bởi axit sulfuric chết người, khí quyển ngột ngạt bởi khí carbonic. Không thể nghĩ rằng sao Kim lại là một nữ thần nóng nảy. Không khí thì độc hại, áp suất thì không thể chịu được, và rất nóng, tới gần 900 độ.
Loanh quanh ở đó, chúng ta sẽ dần chết ngạt, mất nước và bị nướng chín. Không gì có thể sống sót ở đây. Ngay cả tàu thăm dò tự động của Liên Xô, lớp khí quyển cùng cực đã biến vỏ bọc thép của nó thành đống rác. Từ trái đất, trông nó thật đáng yêu. Đến gần, vị nữ thần này thật ghê gớm. Đó là chị em từ địa ngục, lỗ chỗ bởi hàng nghìn núi lửa. Khí carbonic đang giữ chặt sức nóng của mặt trời. Sao Kim đang bùng cháy. Đấy là khi sự nóng lên toàn cầu trở nên dữ dội. Trước khi xảy ra, sao Kim có thể từng rất đẹp, hiền hòa, giống như hành tinh chị em của nó, trái đất. Vậy đây có thể là tương lai của trái đất. Còn những ngôi sao lấp lánh đâu? Những sao băng đẹp đẽ bay xuyên qua bầu trời. Có lẽ chúng ta không nên ở ngoài này. Có lẽ chúng ta nên quay về. Nhưng có cái gì đó về mặt trời, cái gì đó có sức thôi miên, giống như con sứa. Trông quá khủng khiếp, nhưng khó mà cưỡng lại được. Có cái gì đó bị che khuất bởi mặt trời. Đó chắc phải là sao thủy. Ở quá gần mặt trời, đây là những gì đã xảy ra. Nhiệt độ ở đây dao động khủng khiếp. Ban đêm là âm 275 độ. Đến giữa ngày là 800 độ dương. Bị cháy rồi lại đông cứng. Tàu thăm dò Messenger cho chúng ta biết một điều gì đó lạ lùng. So về kích thước, sao thủy có lực hấp dẫn rất lớn. Nó là một quả cầu bằng sắt khổng lồ, phủ một lớp vỏ mỏng bằng đá. Đó là lõi của một hành tinh lớn hơn rất nhiều. Vậy phần còn lại của nó đâu? Có lẽ một hành tinh bay lạc đã đâm vào sao thủy, thổi bay đi lớp vỏ bên ngoài của nó trong một trò chơi chết người. Lớp vỏ lỏng lẻo bắn tung tóe ra xung quanh vũ trụ, phá hủy bất cứ thứ gì trên đường đi của chúng. Và chúng ta nằm ngay giữa đám đó, dễ bị tổn thương, vơi mình ra nhỏ bé. Mọi thứ đều bảo chúng ta hãy quay lại. Nhưng ai có thể cưỡng lại điều này? Mặt trời với tất cả sự tráng lệ đầy quyến rũ của nó, ánh sáng của chúng ta, sự sống của chúng ta, mọi thứ chúng ta làm đều do mặt trời điều khiển. Đó là thần Hy Lạp Helios đánh xe ngựa của mình bay ngang bầu trời. Thần Ai Cập Ra tái sinh mỗi ngày. Mặt trời hạ chí mọc lên ở Stonehenge. Hàng triệu năm, nó gần đến nỗi như lộ ra trước mặt Chúa Trời. Mặt trời ở rất xa. Nếu nó cháy hết, chúng ta cũng không hề biết trong vòng 8 phút. Nó lớn đến mức ta có thể cho 1 triệu trái đất vào trong. Nhưng ai cần những con số? Chúng ta có một vật thật sự. Ta thấy nó hàng ngày, một khuôn mặt quen thuộc trên bầu trời. Bây giờ, lại gần hơn, ta không thể nhận ra nó. Một biển hỗn loạn của các loại khí sáng chói. Nhiệt kế đẩy lên 10.000 độ.
Không thể hình dung trong lõi nóng bao nhiêu, có thể lên đến hàng chục triệu độ. Đủ nóng để chuyển hóa hàng triệu tấn vật chất thành năng lượng trong mỗi giây, nhiều hơn tất cả năng lượng loài người đã từng làm ra, làm cho sức mạnh của toàn bộ vũ khí hạt nhân trên trái đất trở thành tí hon. Ở nhà, chúng ta dùng năng lượng này để thắp sáng và sưởi ấm. Nhưng gần trên đó, mặt trời không có gì dễ chịu. Sức mạnh điện và từ của nó nổ tung thành những vòng khí kim loại nóng chảy khổng lồ. Một số vòng còn lớn hơn hàng chục lần trái đất, mạnh hơn 10 triệu núi lửa. Khi cháy bùng lên, chúng để lại những lớp nguội hơn bên dưới, tạo thành những vết đen mặt trời. Là một mảng nguội hơn phần xung quanh, vết đen mặt trời trông có màu đen, nhưng chúng nóng hơn bất cứ thứ gì trên trái đất và lớn tới 20 lần kích thước trái đất. Nhưng rồi một ngày, tất cả sẽ dừng lại. Chất đốt của mặt trời sẽ hết. Và khi nó chết, trái đất sẽ đi theo. Vì Chúa Trời này tạo ra sự sống, phá hủy nó, và bắt ta phải giữ khoảng cách. Sao chổi này bay lạc vào quá gần. Sức nóng của mặt trời đốt cháy nó, tạo ra một cái đuôi dài hàng triệu dặm. Nó đông lạnh ở trong này. Không cần phải hỏi sao chổi này từ đâu đến. Một mảnh băng thừa từ không gian sâu thẳm. Nhưng tất cả những tia nước và hơi, bụi lại do mặt trời làm nóng chảy trái tim đông lạnh của sao chổi. Thật kỳ lạ. Một quả cầu tuyết to bao bọc trong lớp hắc ín đầy bụi. Những hạt nhỏ của một thứ giống như vật chất hữu cơ được lưu giữ trong băng. Có thể là ngay từ khởi đầu của hệ mặt trời. Nếu một sao chổi như vậy đâm vào trái đất trẻ trung hàng tỷ năm về trước, có khi nó đã phân phát vật chất hữu cơ và nước, những thành phần thô của sự sống. Thậm chí, có thể nó đã gieo cho sự sống trên trái đất, rồi tiến hóa thành bạn và tôi. Nhưng nếu bây giờ nó đâm vào trái đất, hãy nghĩ đến loài khủng long bị quét sạch bởi một sao chổi hoặc thiên thạch bắn phá. Đó chỉ là vấn đề thời gian. Rốt cuộc, một ngày, chúng ta sẽ đi theo con đường của khủng long. Nếu sự sống bị quét ra khỏi trái đất, chúng ta sẽ bị mắc kẹt ở ngoài này, không nhà cửa, trôi dạt trong một vũ trụ đầy hiểm họa. Chúng ta sẽ cần phải tìm một ngôi nhà khác. Trong hàng triệu, hàng tỷ hành tinh, sẽ phải có một cái không quá nóng, quá lạnh, có không khí, ánh sáng mặt trời, nước, nơi như Goldilocks, chúng ta có thể sống dễ chịu. Hành tinh đỏ, sao Hỏa, không thể nhầm được. Nhiều thế kỷ,
Chúng ta đã ngắm nhìn sao Hỏa để tìm bầu bạn. Liệu có sự sống ngoài trái đất ở đây không? Chúng ta đã sẵn sàng viết lại lịch sử, xé hết sách vở khoa học để đảo ngược thế giới của chúng ta. Điều gì diễn ra tiếp theo có thể thay đổi mọi thứ. Sao Hỏa là hành tinh giống với sự tưởng tượng của chúng ta nhất. Hãy nghĩ về truyện tranh viễn tưởng. Điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Người sao Hỏa. Tất cả chỉ là tưởng tượng. Nhưng nó thực sự phải có cái gì ở đây. Dù vậy, thật khó mà hình dung. Đến gần, đây lại là một hành tinh chết. Những hoạt động làm cho trái đất có thể sống được đã tắt ngấm hàng triệu năm trước ở đây, đỏ và chết chóc. Sao Hỏa là một khối đá khổng lồ. Khoan đã, có vật gì đó như đang sống. Một bóng ma bụi to lớn hơn cả cơn lốc xoáy lớn nhất ở trái đất. Có gió ở đây, và ở đâu có gió thì ở đó có không khí. Không khí đó có duy trì sự sống ngoài trái đất không? Không khí quá loãng, chúng ta không thể thở. Và không có tầng ozone. Không có gì bảo vệ chúng ta khỏi tia cực tím của mặt trời. Có nước, nhưng nhiệt độ băng giá làm nước luôn đóng băng. Thật khó để tin rằng có cái gì có thể sống ở đây. Trở lại trái đất, có những sinh vật có thể tồn tại trong những khe đá cực lạnh, cực nóng, ngay cả dưới biển sâu nhất. Cho dù đấy là sự sống của một con virus, nó thích ứng rồi lan rộng. Có thể đây là cách chúng ta hiện đang làm, mang virus của sự sống đi khắp vũ trụ. Ngay cả trong những điều kiện khắc nghiệt nhất, sự sống thường vẫn tìm ra một con đường. Nhưng trên một hành tinh chết khi không có cách nào làm dầu cho đất, không có nhiệt để làm tan nước đóng băng. Trong đám bụi này, thật khó để thấy chúng ta sẽ đi về đâu. Đỉnh Olympus được đặt tên theo ngôi nhà của các vị thần Hy Lạp. Một núi lửa cổ xưa rộng mênh mông, cao gấp 3 lần núi Everest, không hề có dấu hiệu hoạt động. Từ khi được phát hiện vào năm 1970, nó được tuyên bố là đã tắt. Nhưng khoan đã, trông giống như những dòng nham thạch. Nhưng mọi dấu hiệu của nham thạch đã mất từ lâu, bởi chúng bị tẩy sạch bởi những hố thiên thạch. Trừ khi con quái vật này chưa chết, mà chỉ là đang ngủ. Có thể có dung nham đang chảy ngay bên dưới lớp vỏ, dồn lên, đợi để phun trào. Hoạt động núi lửa sẽ làm tan nước đóng băng trong đất, bơm không khí vào bầu khí quyển, tái sinh khoáng chất và chất dinh dưỡng, tạo ra mọi điều kiện cần thiết cho sự sống. Và khe núi này làm cho hẻm núi Grand chỉ như một khe nứt bên lề đường. Sự tàn phá vô tận, mênh mông đến nỗi nó có thể trải rộng khắp miền Bắc châu Mỹ. Nhưng ở đây, dấu hiệu hoạt động, sự xói mòn và những gì tương tự làm khô cạn các dòng sông. Có thể hoạt động núi lửa làm tan băng trong đất, đẩy nước tuôn qua hẻm núi này. Bên dưới đất, các núi lửa có thể vẫn đang làm tan băng, tạo ra nước. Và ở đâu có nước, ở đó có sự sống.
Cuộc săn lùng sự sống được trao cho anh chàng xung kích khiêm nhường này, xe tự hành của NASA. Nó tìm thấy chứng cớ rằng những cánh đồng rộng lớn cằn cỗi này xưa kia từng là hồ nước hoặc biển và có thể đã từng có sự sống. Hãy nhìn những cái rãnh do nước xói mòn. Tàu thăm dò bay quanh sao Hỏa luôn phát hiện thêm những rãnh mới. Thêm nhiều bằng chứng cho thấy sao Hỏa vẫn còn sống và hoạt động, rằng nước hiện vẫn đang chảy bên dưới bề mặt của nó. Nước đó có thể đang duy trì sự sống trên sao Hỏa. Bây giờ, tất cả những gì chúng ta phải làm là tìm ra chúng. Có khi chúng ta đã tìm thấy những gì chúng ta đang tìm trên trái đất. Một số người nghĩ rằng sự sống bắt đầu ở đây, sau đó di cư sang trái đất. Một hiệu ứng thiên thạch có thể đã thổi những mảnh của sao Hỏa, bổ sung với những vi sinh nhỏ bé ra ngoài không gian và lên trái đất non trẻ, nơi chúng gieo mầm sự sống. Không ngạc nhiên khi chúng ta thấy sao Hỏa hấp dẫn. Đó có thể là ngôi nhà tổ tiên của chúng ta. Có thể chúng ta, tất cả đều là người sao Hỏa. Sao Hỏa mà chúng ta nghĩ là chúng ta biết đã mất từ lâu, thay thế bằng hành tinh mới mẻ, hoạt động và đang biến đổi này. Và nếu chúng ta không biết về sao Hỏa, hàng xóm ngay cạnh chúng ta, thì làm sao chúng ta có thể hình dung nổi những điều ngạc nhiên còn nằm phía trước? La bàn của chúng ta chỉ xuyên qua vũ trụ, lùi lại 14 tỷ năm trước, về khoảnh khắc khởi tạo. Nó trở nên kinh hoàng. Giống như đang ở trong một trò chơi khổng lồ. Nhưng tất cả đều quá thật. Những tiểu hành tinh, một số có đường kính hàng trăm dặm. Tiểu hành tinh này phải dài khoảng 20 dặm. Và kia, đậu trên nó, là một tàu thăm dò vũ trụ. Không thể dễ dàng đậu trên một tiểu hành tinh đang bay với tốc độ 50.000 dặm một giờ. Phải mất nhiều nỗ lực để nghiên cứu các khối đá này. Chúng thường va vào nhau, vỡ ra, rồi thành các thiên thạch rơi như mưa xuống trái đất. Tổ tiên chúng ta coi sao băng là những điểm kỳ diệu, và họ đã đúng. Những khối đá như vậy kết hợp với nhau tạo nên các hành tinh, kể cả hành tinh của chúng ta. Xác định tuổi thiên thạch tìm thấy trên trái đất, chúng ta có thể nói các hành tinh được sinh ra 4,6 tỷ năm trước. Đó là giấy khai sinh cho hệ mặt trời của chúng ta. Vì lý do nào đó, những khối đá này đã không tạo thành hành tinh. Phải có cái gì đó đã ngăn chặn chúng. Phải có cái gì đó rất mạnh mẽ. Sao Mộc, đúng là một quái vật. Ít nhất cũng to hơn trái đất 1000 lần. To đến nỗi có thể cho tất cả các hành tinh khác vào trong nó. Một vật to như thế sẽ chi phối các láng giềng của nó. Sức hút của nó kéo các tiểu hành tinh tách ra xa. Thật nghẹt thở. Nhưng vẻ đẹp của nó lại tiềm ẩn sức mạnh của dã thú.
Nó hầu như toàn là khí. Hạ cánh xuống đây, chúng ta sẽ chìm ngay qua các lớp bề ngoài của nó và đi vào lãng quên. Còn hình ảnh đẹp của sao Mộc thì sao? Sản phẩm của sự hung bạo dữ tợn. Nó quay với tốc độ không thể tin được, quất gió lên đến hàng trăm dặm một giờ, vặn mây thành những lốc cuốn, xoáy tít có sọc. Và đó, những đốm đỏ vĩ đại huyền thoại. Cơn bão lớn nhất, hung bạo nhất trong hệ mặt trời, ít nhất cũng to gấp 3 lần trái đất. Nó đã và đang nổi khùng suốt hơn 300 năm nay. Những đám mây khuấy đảo này chắc phải làm bùng nổ một cơn bão điện. Chỉ một tia sét cũng mãnh liệt gấp 10.000 lần bất cứ tia sét nào trên trái đất. Xem ra, an toàn nhất là quan sát sao Mộc từ xa, ở trên hai cực. Những tia sáng nhảy múa đó trông giống như các cực quang dưới trái đất. Nhưng máy đo bức xạ thì trở nên điên loạn. Ngay cả những thứ này cũng nguy hiểm, bức xạ chết người. Ngoài đó, mọi thứ không như ta nghĩ. Vũ trụ đầy rẫy những kinh hoàng, cạm bẫy. Có khi đây là một thiên đường an toàn, mặt trăng sặc sỡ. Sai, rất sai. Những màu sắc rực rỡ đó là đá nóng chảy, dung nham phun trào từ núi lửa. Cuộc hành trình xuyên vũ trụ của chúng ta đã biến thành cuộc vật lộn để sống sót. Chúng ta phải hy vọng rằng nếu chúng ta tồn tại vượt qua các hiểm nguy, chúng ta sẽ được tận hưởng những điều kỳ diệu. Bốn 400 triệu dặm cách trái đất, máy bay hàng không dân dụng đến đây sẽ mất gần một thế kỷ. Một nơi trông thật kỳ quặc. Vậy mà lại quen thuộc lạ thường, một chút giống như Bắc Cực, những bằng đá, mỏm nhọn và các vết nứt. Đây là Europa, mặt trăng của sao Mộc. Có thể giống Bắc Cực, băng này trôi nổi trên mặt nước, nước dạng lỏng. Nhưng chúng ta đang ở cách xa mặt trời nửa tỷ dặm. Chắc chắn Europa bị lạnh đông cứng. Trừ khi lực hấp dẫn của sao Mộc tạo ra sự trà sát ở sâu bên trong, làm nóng chảy băng thành nước, cho phép sự sống phát triển bên dưới lớp vỏ đóng băng của nó. Có khi chúng ta chỉ cách thế giới khác một bước chân. Cả một hệ sinh thái gồm vi sinh vật, các loài giáp xác, có khi cả mực ống. Chỉ mỗi một thứ nằm giữa chúng ta và cơ may về sự sống ngoài trái đất là lớp băng này. Cho tới khi nào chúng ta phóng một tàu vũ trụ lên khoan ở đây, bí mật của Europa vẫn nằm ngoài tầm với. Nó quyến rũ trí tưởng tượng, ám ảnh những giấc mơ của chúng ta. Và nó đây, quay trước mắt chúng ta. Sao Thổ.
được đặt tên theo vị thần La Mã, chỉ vì một thời vàng son, thuận hòa và thái bình. Hành tinh này là một quả cầu khí khổng lồ, nhẹ đến mức có thể trôi nổi trên mặt nước. Những vành đai kỳ vĩ của nó rộng lớn, có thể trải dài từ trái đất tới gần mặt trăng. Đó là vệ tinh Cassini. Nó khuếch đại các chùm sóng vô tuyến kỳ quái, có lẽ phát ra từ các cực quang ở quanh hai cực của sao Thổ. Đó thực sự là bản nhạc của vũ trụ. Cassini nói cho chúng ta biết những vành đai này từ đâu ra. Chúng là dấu vết còn lại của một mặt trăng bị phá vỡ bởi sức hút của sao Thổ. Vẻ đẹp không gì sánh nổi sau khi hủy diệt tất cả. Hàng tỷ mảnh băng vỡ, một số chỉ bằng những viên đá nhỏ, những cái khác to bằng cả tòa nhà. Chúng va vào nhau, vỡ ra, dính lại. Đó như là bức ảnh chụp nhanh hệ mặt trời của chúng ta thời sơ khai, khi mà bụi và khí xoáy quanh mặt trời mới sinh, và lực hấp dẫn làm phép thần thông ghép chúng lại, cho đến khi những thứ phế liệu như vậy trong không gian hình thành nên ngôi nhà của chúng ta. Chúng ta có thể ở đây mãi mãi. Nhưng còn rất nhiều nơi để đi, nhiều thứ để xem. Như mặt trăng này, cuộn trong mây dày đặc, Titan. Ở đây có khí quyển, gió, mưa và cả mùa mỗi năm, sông, hồ và biển. Quen thuộc đến thế, giống trái đất đến thế. Nhưng đó không phải là nước, mà là khí tự nhiên dạng lỏng, nhiều hơn hàng trăm lần tổng trữ lượng dầu và khí của trái đất. Có thể một ngày nào đó, chúng ta sẽ dùng năng lượng này cung cấp cho một cụm dân cư. Giả định rằng không có sự sống ở đây. Tàu thăm dò Huygens đến đây để tìm kiếm. Nó thông báo có vật chất hữu cơ ở trong đất, nhưng quá lạnh, âm 300 độ C. Sự sống không thể phát triển ở đây, trừ khi Titan ấm lên. Mặt trời được cho là sẽ nóng lên nữa. Nếu như vậy, có khi sự sống sẽ khởi sắc ở đây, cũng như nó đã từng làm với trái đất. Và khi trái đất trở nên quá nóng, có lẽ chúng ta sẽ rời đến Titan. Rồi một ngày, có khi chúng ta sẽ gọi đó là ngôi nhà viễn xứ. Tổ ấm. Lúc này chúng ta đang ở xa ít nhất 700 triệu dặm. Chúng ta đang đứng ở mỏm ngoài, nhìn ra một lỗ hổng rộng lớn, trải dài đến điểm khởi đầu của thời gian. Chúng ta có đủ dũng cảm để nhảy qua. Chúng ta đang ở ngoài tầm với của hệ mặt trời.
Unseen from không nhìn Earth, thấy trái đất. unknown for most of history. Trái đất như chưa từng được It's biết like đến trong diving lịch into sử, the depths of the ocean. giống như khi ta lặn xuống đại dương sâu thẳm. Those rings make it look Những like vành đai Uranus đó has been tilted làm off sao its thiên vương axis, như bị lệch nghiêng khỏi trục, toppled over by a lung lay stray bởi một planet. hành tinh thất lạc. It's eerie out here. Ở ngoài này thật đáng sợ, Already beginning to feel bắt đầu small, cảm thấy nhỏ bé, lonely. cô đơn. Maybe this is how we'll feel Có lẽ at đây the là edge of cảm the giác universe. khi chúng ta ở tận cùng của vũ trụ. But we've barely Nhưng left the chúng ta shore. hầu như chưa rời khỏi bờ. If the solar system Nếu was hệ 1 mặt trời mile wide, có chiều rộng so far 1,6 we've km, traveled about 3 thì chúng ta inches. mới đi chưa được 8 cm. Out of the deep, Trong sâu thẳm, another strange một vật beast, khổng lồ khác, the god vị thần của of the biển cả, sea, sao Hải Vương. Neptune. This world is covered in Thế giới này methane gas, khí mê-tan and a storm và as big cơn as bão lớn Earth, bằng cả trái whipped đất, up by savage 1,000 hất mile tung an những hour luồng gió hung tợn winds. với tốc độ hàng nghìn dặm một giờ. Back home, it's the Ở sun trái đất, that drives mặt the trời wind. gây ra gió, But Neptune's nhưng far Hải away, Vương ở something xa tít, else must phải be có cái gì creating khác these gây ra ferocious những cơn winds. gió dữ tợn này. But what? Nhưng là cái gì? We know very little Chúng about ta our own biết rất ít solar về system. hệ mặt trời của chính mình. After all those balls of Phía sau gas, tất a cả các quả solid cầu moon, khí là một mặt trăng đặc, Triton, Triton, solid, but not cứng stable. nhưng không ổn định. Just look at those geysers, Cứ nhìn cosmic các mảnh nước phun đó, smokestacks, pumping out những tầng strange khói vũ trụ soot. phun ra đám muội kỳ lạ. And this moon is Và revolving mặt around trăng này Neptune xoay in quanh the sao Hải opposite Vương, direction of the planet's spin. ngược với chiều quay của hành tinh, Cosmic battle of một cuộc wills. chiến vũ trụ quyết But liệt this angry moon is mà destined mặt trăng to giận dữ này lose. chắc chắn sẽ thua. Neptune's massive Lực hút khủng gravity khiếp is của Hải pulling Vương on đang Triton, kéo Triton, slowing it down, làm nó chậm lại, reeling it in. cuốn nó vào. One day, Một ngày nào đó, it will be ripped nó sẽ apart bị Hải by Vương Neptune. xé tung. And that's it. Như vậy đấy, No more moons, không còn mặt no trăng, more planets không còn in hành our tinh solar trong hệ system. mặt trời của chúng ta. It's getting colder. We're getting Càng further lạnh from lẽo the hơn sun, khi chúng ta rời slipping xa from mặt the trời, grip of its gravitational tentacles. vượt khỏi phạm vi sức hút của nó. But this isn't a void, Nhưng thế không phải là chân it's không, teeming vẫn còn đầy giấy with đá đóng frozen băng rocks, như sao Diêm Vương. like Pluto. Until recently, we thought Pluto was Cho đến alone. gần đây, chúng ta vẫn nghĩ Beyond it, sao Diêm nothing. Vương đơn độc. Ngoài nó không We có were gì. wrong. Chúng ta đã sai. More frozen worlds. Nhiều thế giới đông lạnh, Discovery so new những nobody phát can hiện còn agree mới, what to đến nỗi call người them. ta còn chưa biết gọi chúng là gì. Plutinos, ice Plutinos, dwarfs, chú lùn băng đá cubiwanos. hay khối Oano. Our solar system is Hệ far mặt more trời của chúng chaotic ta hỗn độn and và strange kỳ lạ than we had hơn chúng ta imagined. tưởng tượng rất nhiều. Now we're 8 Lúc này, billion miles chúng ta from đang ở home. cách xa nhà 8 tỷ dặm. The most distant Vật thing thể xa ever nhất quay seen quanh mặt that trời orbits mà the con người sun. nhìn thấy. Another small Một thế giới icy băng giá world, nhỏ bé khác, Sedna, Sedna, discovered được in phát hiện năm 2003. 2003. Its orbit takes 10,000 years to Phải complete. mất 10.000 năm để nó hoàn thành một vòng quay quỹ đạo. Hang on, Khoan đã, there's something vẫn else còn out cái here. gì đó ở ngoài này. 10 billion miles from Tàu home, thăm the dò space Voyager probe 1 cách Voyager xa 1. nhà 10 tỷ dặm. This bundle of Mớ aluminum hợp and kim nhôm antennae và anten give tua us cửa này close-up cho chúng ta views thấy of cận giant cảnh những planets hành tinh khổng lồ and discovered và many phát of hiện their thêm nhiều strange mặt trăng moons. kỳ lạ của chúng. It's traveling Nó bay 20 nhanh hơn times viên đạn faster than a 20 lần, bullet, gửi các sending thông điệp về messages nhà. home.
Tấm bảng bằng vàng đó là một dạng thông điệp xuyên thiên hà để trong một cái chai, một lời chào ghi bằng nhiều thứ ngôn ngữ. Và một bản đồ chỉ cách tìm ra hệ mặt trời của chúng ta. Nhà vật lý vĩ đại Stephen Hawking cho rằng đó là sai lầm khi trải ra tấm thảm chào đón. Nghĩ xem, nếu bị lạc trong rừng rậm, gọi to lên có phải là khôn ngoan không? Những sao chổi này trông giống như cái ta xem lúc trước. Có một lý thuyết cho rằng vật chất thô của sự sống bắt đầu ở ngoài này, trên một hòn đá như thế, cho đến khi một cái gì đó đánh bật nó ra. Gửi nó một cách đau đớn về phía trái đất, rồi gieo hạt trên mặt băng giá này. Cũng có khi là sao chổi đã đưa nước đến trái đất, nước trong đại dương, trong cơ thể bạn. Tất cả đều từ cỗ máy làm đá vũ trụ xa xôi này. Chúng ta đang ở cách nhà 5.000 tỷ dặm, nhưng đó mới chỉ là một bước đi của em bé. Phía trước, hàng nghìn tỷ dặm là hàng tỷ ngôi sao. Không nhìn trở lại nữa. Bây giờ là lúc bắt đầu nhìn về phía trước, đặt chân vào vũ trụ rộng bao la này. Interstellar space. Không gian giữa các vì sao. Hàng tỷ ngôi sao như mặt trời của chúng ta. Nhiều sao có hành tinh, nhiều hành tinh có mặt trăng. Thật khó biết là đi hướng nào. Các khả năng là vô tận. Chúng ta cần một gia tốc bùng nổ thực sự. Cách trái đất 25.000 tỷ dặm, mất 150.000 năm bay bằng tàu vũ trụ. Chúng ta mới chỉ với tới hệ mặt trời đầu tiên bên ngoài. Alpha Centauri. Không chỉ một mà là 3 ngôi sao quay xung quanh nhau, giữ thế cân bằng trên bầu trời. Lực hấp dẫn của chúng hút chúng vào nhau, tốc độ vòng quanh quỹ đạo giữ chúng tách ra. Lọt vào giữa chúng, ta sẽ bị bốc hơi. Hàng nghìn tỷ dặm xa nhà, xa đến nỗi khoảng cách dặm trở nên vô nghĩa. Ở ngoài này, chúng ta đo bằng 5 ánh sáng. Ánh sáng đi được 6.000 tỷ dặm một năm. Vậy chúng ta đang cách nhà hơn 4 năm ánh sáng. Khoảng cách khủng khiếp đến không thể tin được. Ai biết được những thế lực xa lạ nào còn ở phía trước. Who knows what strange forces lie ahead? What we'll discover when, if we reach the edge of the universe. Ten light years from Earth, the star Epsilon Eridani. Spectacular rings of dust and ice, and somewhere in there planets forming out of the debris, being born before our eyes. Asteroids.
comets hành tinh và everywhere. sao chổi có ở khắp nơi. We could almost be looking at our own solar system billions of years ago, with comets delivering the building Sao chổi blocks đang of phân phát life to những these thành tố young tạo nên planets. sự sống cho các hành tinh non trẻ này. At the center of all the Ở trung action, tâm của các a hoạt động này, star smaller than một our ngôi sao sun, nhỏ hơn mặt trời still của in chúng its ta, infancy. vẫn còn trong tuổi ấu thơ. Any life in this Khả solar năng tốt system would nhất be là primitive sự sống ở at đây còn best. đang ở dạng sơ khai. There must be more mature solar Chắc phải systems có out nhiều here, hệ mặt trời trưởng thành khác but ở finding ngoài them is này. like looking for a needle in Nhưng a tìm ra cosmic chúng haystack. có như mỏ kim đáy biển. "20 light years from 20 năm ánh Earth, sáng cách xa trái đất. star Gliese Ngôi sao 581. Gliese 581. It's about the same Nó age as cùng độ our tuổi sun. với mặt trời của chúng ta. This planet is just the Hành tinh right này distance ở from đúng its khoảng sun. cách với mặt trời của nó. Any closer and water would Gần boil hơn, away. nước sẽ Any bốc hơi. further, and it would Còn freeze. xa hơn, nước sẽ đóng băng. Ideal conditions for Những life điều to kiện lý emerge. tưởng để sự sống hình thành. And if a comet has Và struck, nếu một sao chổi delivering đâm vào, water and organic cung cấp cho nó materials, nước và then vật chất hữu life, cơ, complex thì sự sống beings like phức hợp us, như chúng ta, even cả nền văn civilizations minh like như our của chúng own, ta, có thể could be lúc này down đang there ở ngay đó. right now. They could be tuning Họ into đã có our thể TV bắt sóng vô signals, tuyến của chúng ta, watching shows xem chương from trình của 20 years 20 ago. năm trước. Here's your host, Joe Jackman. But until we devise a way of Cho đến khi chúng communicating ta sáng over chế these được cách vast liên lạc distances, qua những khoảng cách bao la này, all we can do tất is cả những gì speculate. chúng ta có thể làm là suy đoán. Us and them, living parallel Chúng ta lives, và họ cùng tồn unaware tại song of each song, other's mà existence. không hề biết về sự tồn tại của nhau. Unless life has Trừ come, khi sự sống đã and từng gone. đến rồi biến mất. that's the problem with Đó là comets. vấn đề với các sao chổi. They're creators Chúng hình thành và and diệt vong, destroyers, như với loài khủng long. as the Một cách dinosaurs phát found hiện. out the hard way. This is the needle in the Giống như cosmic cái kim haystack, trong đại the dương vũ closest trụ we've này. come to Một a hệ mặt trời habitable có thể solar cư system ngụ like được our như hệ own, mặt trời của chúng but ta. it's a chance encounter. Nhưng đó chỉ là một cơ hội. There could be hundreds, Còn có millions hàng more trăm triệu solar hệ mặt systems trời like như this thế out nữa there, ngoài đó, or none hay at là all. không hề còn. Some of the atmosphere on Một this phần khí planet, quyển của hành tinh này, Bellerophon, is hành being tinh boiled Bellerophon, away by its đang bị nearby bốc hơi star. vì ngôi sao gần đó của nó. From Earth, we can't see Từ trái planets đất, this far chúng out. ta không thể nhìn thấy They're hành tinh xa obscured như by vậy. the brilliance of their Chúng neighboring bị che khuất stars. bởi ánh sáng chói lòa của những ngôi sao bên cạnh. But the planets have a minute Nhưng hành tinh gravitational vẫn có lực pull hấp dẫn on nhỏ bé those tác stars. động lên ngôi sao. Measure these tiny Đo movements, những chuyển and động we can nhỏ prove này, they chúng exist. ta có thể chứng minh hành tinh tồn tại. That's how we tracked Đó là down cách chúng ta Bellerophon phát in the hiện ra 1990s, Bellerophon trong những năm 1990 and hundreds of và other hàng distant trăm hành tinh planets. xa xôi khác. 65 light years from 65 năm Earth. ánh sáng cách xa trái đất. Turn on your TV Bật here TV and lên you ở đây, pick up bạn có thể bắt Hitler's được chương Berlin trình Olympics. Olympic Berlin thời Hitler. Spiele von Berlin. Zur Feier der nächsten Olympiadensteuerzeitrechnung
twin stars of sao đôi Algol, Algol, known to the ancients as the người demon xưa gọi là star. ngôi sao ma quái. From Earth, it appears Từ to trái đất, blink as trông one nó star nhấp nháy passes như across một the ngôi other. sao. Up close, it's Nhìn even gần stranger. lại càng kỳ lạ hơn. One star is Một being ngôi sao sucked bị hút towards về the phía other. một ngôi sao khác. Almost 100 Gần light years 100 from năm ánh home, sáng cách xa faint trái đất. whispers from one of the Tiếng first xì xào ever yếu ớt radio của một trong những lần broadcasts. phát sóng vô tuyến đầu tiên. We'd appreciate it if anyone hearing this broadcast would communicate with us. We are very anxious to know how far the broadcast is reaching. From here on out, it's Từ as đây if the trở đi, Earth never dường như existed. trái đất không hề tồn tại. Feels like a lifetime Cảm giác since we như stood on đã trải that qua beach, cả một cuộc đời. looking up at the Từ sky, khi chúng ta đứng trên bãi biển đỏ, wondering where and ngước lên how bầu we trời, fit in. băn khoăn chúng ta đang ở đâu và như thế nào. We've learned one thing for Một thứ sure: chúng ta biết chắc chắn, the universe vũ is trụ too quá bizarre, kỳ dị, too quá startling kinh ngạc for us to để guess chúng what ta có lies thể ahead. phỏng đoán cái gì ở phía trước. Deep inside Sâu our trong dải galaxy, thiên hà của the chúng ta, Milky Way, dải ngân hà, pinpricks of light những that tia have sáng inspired đã truyền cảm 1,001 hứng cho tales. chuyện cổ tích nghìn lẻ một đêm. The Seven Sisters, 7 chị em, con gái daughters của of vị the thần Hy ancient Lạp, Greek god Atlas, Atlas, đã transformed biến thành into sao stars to để comfort an their ủi cha father mình as he held the khi ông gánh heavens vác cả bầu on his trời này trên shoulders. đôi vai. And this giant, Và ngôi sao khổng lồ này, Betelgeuse, Betelgeuse, brightest, biggest ngôi star sao we've to seen nhất, so sáng far, nhất chúng ta từng nhìn thấy 600 cho đến nay, times wider to than hơn our mặt trời của sun. chúng ta 600 lần. But this, Còn đây It's không not a phải là một star. ngôi sao, not a planet, không phải là hành tinh, not like anything we've không seen. giống bất cứ thứ gì chúng ta từng thấy. A ghostly Một specter bóng more ma than 1,300 cách trái light đất years hơn from Earth, 1.300 năm ánh sáng, Orion's đám mây đen dark của cloud, Orion, dust and bụi và gas khí shrouding che phủ us. chúng ta. There, deep inside, Sâu bên trong, a light một tia sáng pulling the dust đang and hút gas bụi và towards khí it, về phía nó, heating up, đốt nóng merging lên, into a ball trộn of thành burning một quả hot dầu gas, khí bốc cháy, like a star, như một ngôi like sao, our sun. như mặt trời của in chúng ta miniature. thu nhỏ. Inside, it's Bên millions trong, of degrees, nóng hàng triệu độ, so hot it's beginning nóng to đến nỗi trigger nó bắt đầu nuclear kích hoạt các reactions, phản ứng hạt nhân, the kind that keep như our cách sun làm cho mặt trời shining, của chúng ta chiếu sáng, making energy, tạo ra năng lượng, radiation, bức xạ, light. ánh sáng. A star Một ngôi sao đang is được being sinh ra. born. Orion's dark Đám cloud mây is a tối đen vast của Orion star là một factory nhà máy sản xuất sao khổng lồ. We're witnessing the Chúng ta đang birth chứng kiến of the sự hình future thành một universe. vũ trụ tương lai. We've come to expect Chúng ta đến destruction, đây chờ đợi sự hủy diệt. but this is one of the Nhưng universe's đó lại greatest là một acts trong of những hoạt động creation, khởi tạo vĩ đại nhất của vũ trụ, star birth. hình thành các ngôi sao. This doesn't look Cái right. này trông có vẻ không ổn. Jets of gas Những luồng khí nổ tung, exploding với out with mạnh tremendous từ gió, force, thổi bụi và khí blasting ra xa dust hàng and triệu gas dặm. out for millions of miles.
It's unbelievably sáng tạo và violent mãnh liệt, and không thể tin được. creative. Nebula, Tinh vân, vast những đám glowing mây khí clouds of sặc sỡ gas mênh mông hanging lơ in trong không space. gian. With no wind out có here, gió ở they'll ngoài take này. thousands of Phải mất years hàng nghìn to năm sau, disperse. chúng mới tan hết. They seem to be forming a Chúng dường vast như đang stellar hình thành một sculpture. tác phẩm điêu khắc các vì Nature sao. is more than a Thiên nhiên còn hơn scientist, cả nhà khoa học, an kỹ sư. engineer, Đó là it's một an nghệ sĩ artist ở tầm vĩ đại on the nhất. grandest of scales. And this Và is a đây là một masterpiece. tuyệt tác. Stars are born, Các ngôi sao được sinh grow ra, up, lớn and lên, then rồi sau đó, then what? sau Do đó they là gì? die? Chúng có chết không? Do they slip quietly Chúng into the lặng lẽ night or go trôi out vào with a bóng tối bang? hay nổ tung? Somewhere between here and the Đâu edge đó of the giữa universe nơi đây và tận cùng lies the của vũ answer. trụ có câu trả lời. luminous clouds suspended Những in đám mây space, lửng lơ trong không encircling gian, what was once a bay vòng star quanh một like vật our own mà trước sun. kia nó giống như mặt trời của chúng ta. All that's left of it are these brightly Tất cả những colored gì còn lại gases, của nó là những đám khí elements sặc formed sỡ by và nuclear rực rỡ này. reactions deep Những inside, nguyên tố được sinh ra released sâu into bên trong space các phản on its ứng hạt death. nhân, giải phóng vào không green gian and trong quá violet, trình chết đi của sao. hydrogen and helium, Xanh lục và the tím, raw materials of the hydro và universe, heli. Những vật chất red nguyên and thủy blue, của vũ trụ, nitrogen and đỏ oxygen, và xanh dương, the building nitơ blocks và of life oxy, on Earth. những thành tố tạo sự sống trên trái đất. For us to live, Để chúng ta được stars sống, like this had những to ngôi sao die. như vậy phải chết. Every atom in our Từng body nguyên was tử trong produced cơ by thể chúng nuclear ta fusion. đều được sản sinh ra từ quá trình nóng In chảy hạt stars nhân. that died Trên long các ngôi before sao the đã Earth chết was từ even rất lâu, born, trước cả khi trái đất được sinh ra. we are all the stuff of Chúng stars. ta tất cả đều là chất liệu từ các ngôi sao. Our family tree Cây gia phả của chúng ta bắt đầu begins ở here. đây, trong tâm của nó. at its heart, Bóng The hình mờ ghost ảo of a của một star. ngôi sao. a white dwarf, Một sao lùn trắng, white, hot, trắng, nóng, small, nhỏ, but nhưng unbelievably nặng không thể dense. tin nổi. In the star's dying moments, Vào its thời điểm atoms sao fused chết, and các squeezed nguyên tử của together, nó nóng making chảy it so và ép dense chặt that với just nhau, a teaspoon of làm this cho nó white nặng đến dwarf nỗi would chỉ weigh một thìa cà phê chất 1 này ton. cũng nặng khoảng 1 tấn. It's a chilling premonition Đây of our là điểm sun's báo fate. trước ớn lạnh về số phận 6 của mặt billion trời chúng years ta. from now, it'll become a 6 tỷ white năm nữa, dwarf. nó sẽ trở thành một sao lùn Its death trắng. will herald the end of Cái chết life của on nó báo Earth. trước sự sống sẽ chấm dứt trên trái đất. Makes you wonder how many Nó other làm chúng ta worlds muốn have biết come có and bao nhiêu gone, thế giới khác đã đến celestial và đi stories mất. left Những câu untold. chuyện về bầu trời không bao Lost giờ được forever. kể, biến mất vĩnh viễn. But the greatest story of them Nhưng all câu chuyện is lớn nhất still to trong be tất cả told. vẫn còn đó. We must go back through time to Chúng the ta very phải đi first ngược thời chapter gian, trở về to chương đầu learn tiên how the để biết vũ universe trụ began. bắt đầu như thế nào. The scattered remains of a Tàn tích dead phân tán khắp star, nơi của sao đã chết, the Crab tinh Nebula, vân con cua. 6,000 light years 6.000 from năm home, ánh sáng deep cách xa trái inside đất, a stellar sâu trong nghĩa địa graveyard. đầy sao. We've learned so much, Ta đã học seen được nhiều things điều, we'd never have nhìn thấy believed những thứ possible. chúng ta không bao giờ có thể tin được. Now sights like this, Đây, cảnh tượng như thế wonders này, once beyond làm kinh ngạc, imagination, vượt mọi trí tưởng tượng, we take in our chúng stride. ta vượt qua dễ dàng. We're ready to face whatever lies Chúng ahead, ta đã sẵn sàng đối mặt determined với to bất cứ reach thứ the gì phía edge trước, of the universe. quyết tâm vươn tới tận cùng của vũ trụ. This is the calm after the Đây storm, là sự yên tĩnh sau after cơn a bão, massive sau explosion, một vụ nổ a ghê gớm, supernova một siêu tân tinh that turned a đã star biến một into ngôi dust sao thành and bụi gas. và khí.
The eye of the storm. Mắt bão, A spinning, pulsating một ngôi sao star. co giãn, A quay tròn, pulsar. một ẩn tinh. Gravity has Trọng squeezed the lực giant ấn chặt star's lõi của ngôi core sao down khổng to lồ này this. xuống đến như thế. It's just Bề 12 ngang miles chỉ rộng khoảng across. 12 dặm, Unimaginably đậm đặc dense. đến không thể tưởng tượng One được. pinhead of this Chỉ would nhỏ bằng weigh đầu kim hundreds, nhưng cũng nặng maybe hàng trăm, millions có of khi hàng triệu tons. tấn. And as it shrank, Và like a khi co figure lại, skater như spinning người on the trượt băng spot, biểu diễn quay trên arms núi outstretched, dày, then hai cánh pulling tay them duỗi in, ra, it sau began đó to thu spin vào trong, faster. bắt đầu quay nhanh hơn. Two beams of Hai light, chùm ánh sáng, energy, năng lượng, bức radiation, xạ, spinning quay 30 vòng 30 một giây, times a second, powering cung the cấp lực huge cho cloud of đám mây dust and khổng gas. lồ, bụi và khí. There's so much radiation Ở here, đây có more rất nhiều bức xạ, even than on the hơn sun. cả trên mặt trời. That was easily the Cho deadliest tới thing we've giờ, encountered so đó là far. thứ chết người đáng sợ nhất mà ta gặp phải. Once it would have terrified Trước us. kia, nó làm ta sợ hãi. But now we realize that Nhưng without bây the giờ chúng dangers, ta there'd nhận ra be rằng no không có hiểm wonders. nguy thì sẽ không có kỳ quan, Without the không nightmares, có ác mộng there'd be no thì cũng không dreams. có những giấc mơ. Getting a strange Một cảm xúc sensation, khác lạ, a feeling as though cảm giác there's như something có thứ gì bad đó tồi out tệ here, ở ngoài này, a malevolent sự hiện diện presence, của tà ác, the one thing we didn't want một to thứ chúng encounter, ta không muốn chạm trán, possibly black, đen không thể tin được, blotting out the che mờ stars các ngôi behind it. sao phía sau nó. We're staring into the Chúng face of ta đã extinction, nhìn vào bộ mặt của sự hủy diệt, the remains of a phần giant sót star, lại của một ngôi sao khổng lồ, a black hole. một hố đen. Far denser than a Đậm đặc hơn pulsar cả ẩn tinh and impossible to và resist. không thể cưỡng lại được. Its gravity is Lực so hấp dẫn của intense nó not mãnh even liệt, light can ngay escape. cả ánh sáng cũng không thoát ra được. This asteroid, Tiểu hành tinh it's a này lump là of một solid cục đá rock, cứng, but it's actually nhưng nó đang bị stretching, kéo giãn being ra, dragged hút towards về the phía cái gaping hố hole. đang mở rộng. Inside, there's Bên no trong matter không as có we vật know chất it, như chúng ta biết, no time, không no có thời gian, space. không gian, All the mọi định rules of luật vật lý physics đều collapse. sụp đổ. The asteroid is gone. Tiểu hành tinh biến mất, Nobody really knows không where. ai thực sự biết nó đi đâu. This is the Đây là edge tận of cùng hiểu human biết của loài người. understanding. There could be millions Có of thể black có hàng holes triệu hố creeping đen around luồn our lách trong galaxy, dải thiên hà more của chúng perhaps ta. than all the Có khi stars còn in nhiều the hơn cả sky, sao trên trời, but we wouldn't see mà them chúng ta không thể thấy chúng until it was too cho đến late. khi quá muộn. Like this Như star, ngôi sao này spiraling, lượn xoáy vào, disappearing, biến mất down xuống in một an cái hố invisible sâu không sinkhole. thấy được. Who's to say we don't live Ai có thể nói inside rằng a vast chúng ta black không sống hole? trong một cái That the hố whole đen universe mênh mông như vậy, isn't inside rằng one cả right vũ trụ now, này đang không ở inside trong một another hố đen universe. của một Think vũ trụ about it khác. for too long and your Nghĩ mind quá nhiều về điều reels. đó, trí óc của bạn sẽ quay cuồng. Sometimes it feels like Đôi the lúc more có we cảm giác see, càng thấy nhiều the hơn, less we chúng know. ta càng biết ít đi. and we're still in our own Chúng ta vẫn galaxy, the còn đang Milky ở trong Way. thiên hà của mình, giải ngân hà. The vastness of the Vũ trụ universe bao la beyond vẫn còn still ở phía lies trước. ahead. The wonders, Những kỳ the quan, dangers, hiểm nguy, the bí secrets, ẩn they're đang out ở there, ngoài đó, waiting chờ đợi to be để được discovered. khám phá.
7,000 light years from home. It's as though we're in a forest thick with trees, each so beautiful, so fascinating, it's impossible to look beyond, to see the bigger picture. We have to find a way through, to reach the clearing at the galaxy's edge. But faced with sights like this, it's hard to leave. A colossal glowing cloud, topped by these great towers of dust, the pillars of creation, like a gateway into the unknown. A star factory packed with embryonic star systems, each larger than our solar system. We have to resist its siren song, tear ourselves away, to carry on towards the edge of the galaxy. Dazzled by the Milky Way's beauty, we've been blinded to its terrors and strayed into a cosmic minefield. Like an explosion in slow motion, a massive star, millions of times brighter than our sun. It's going into meltdown. The fuel that sustains it is running out, the nuclear reactions that power it winding down. We're watching its death throes. An even bigger, dangerously unstable star. But this one's about to explode. And when a star this big dies, it's 100 times more violent than a supernova. We've stumbled into the most violent star death of all, a hypernova. The core's collapsed. It's becoming a black hole. And that's the shock wave surging through the star, ripping its outer layers into space. Deadly hypernovas, frozen comets, scorched planets, white dwarfs, red giants, tiny drops in a vast pool of white light. Our home galaxy, the Milky Way. We wanted to know where we fit in. Here's our answer. Civilizations past and present, everyone that's ever lived. The smallest bug, the highest mountain, all of it invisible, not even a tiny speck. Our home is a minor planet orbiting an insignificant star. If it disappeared right now, who would even notice? And yet, so far we've found nowhere else we would rather live, nowhere we could live.
It's only now, Chỉ far có from bây giờ, home, cách xa that we're tổ ấm, beginning to chúng truly ta mới bắt đầu appreciate it. thực sự quý trọng nó. Look at all these Hãy nhìn stars, những vì sao này, hundreds of hàng thousands of trăm them. nghìn ngôi sao. Surely one of Chắc them, chắn more một than trong one, số đó có must khi be nhiều hơn, capable of phải có supporting khả năng life. hỗ trợ sự sống. Maybe here in Có this thể ở swarm of đây, stars, trong đám the sao này, great cluster. cụm sao lớn. Back in the Trở lại 1970s, những astronomers sent a 1970, message in this các nhà direction, thiên văn đã gửi một detailing thông the điệp structure về of hướng our này, DNA and mô our tả solar chi tiết system's cấu trúc location. ADN và vị trí hệ mặt But the trời của message chúng ta. won't arrive here for Nhưng another thông điệp này không thể đến được đó 25,000 trước years. 25.000 năm nữa. We haven't found alien Chúng ta life vẫn chưa tìm thấy yet, sự sống ngoài trái but đất. neither have we found Và any chúng reason ta to cũng believe không có bất it cứ isn't lý out do gì there. để tin rằng sự Somewhere. sống không tồn tại ở nơi khác. There's an equation Có một phương devised trình to được estimate đặt ra the number để of ước tính other số lượng advanced các nền văn minh tiên civilizations. tiến. The result is Kết quả startling. thật bất ngờ. There could be millions of Có thể có hàng civilizations triệu nền văn just minh in ngay our trong own thiên hà galaxy. của chính chúng ta. Everything we've seen so far Những is gì chúng inside ta the đã Milky nhìn Way. thấy cho đến nay hoàn toàn nằm trong dải ngân hà. Now we're ready Bây giờ, to chúng leave ta our home rời galaxy thiên hà tổ ấm của mình to enter để tiến vào không intergalactic gian space. giữa các thiên hà. Here's our chance Đây là cơ hội cho chúng ta to giải solve đáp the điều ultimate huyền mystery bí tối thượng and và experience trải qua the khoảnh khắc moment khởi tạo. of creation. Beyond the Milky Bên Way, ngoài dải ngân hà, through the vast expanse xuyên between qua khoảng galaxies, rộng bao la giữa các against thiên hà, all the odds, chống chọi we've made it to chúng ta đã intergalactic tới khoảng space. không giữa các thiên hà. Out here, there's no Ngoài horizon này in sight. không thấy đường chân Even trời. the closest Ngay thiên galaxies hà gần are nhất hundreds cũng of ở cách thousands of xa light years hàng trăm away. nghìn năm ánh sáng. The remains of Các thiên hà galaxies còn ripped lại apart bắn by the ra Milky xa Way's bởi lực huge hút hấp dẫn gravitational khủng khiếp của pull, ngân hà, scattered nằm rải among rác trong hư vô. nothing. This is as close as Vũ the trụ lúc này universe trở nên gets to gần a như chân perfect không hoàn vacuum. hảo. Nhưng ngay But thế even cũng this không phải isn't là totally trống rỗng empty. hoàn toàn. There are thin wisps Còn of những làn gas, khí mỏng, fine vết traces tích of của dust, bụi li ti, and something else, và còn thứ nữa, dark matter, vật chất tối. so mysterious Thật we huyền bí, can't see it, chúng ta không thể feel nhìn it, thấy nó, taste it, cảm nhận, touch it, nếm, or sờ, even measure hay it. thậm chí đo đạc được nó. Yet so common, Vậy mà it rất phổ could biến, make up over nó có thể 90% chiếm hơn of all the 90% matter in tất the cả vật universe. chất của vũ trụ. If dark matter does Nếu vật exist, chất tối it tồn means tại, there's no such có thing nghĩa as là empty sẽ không có space. cái gọi là chân Even không. out here, Ngay ở we're ngoài đó, surrounded chúng ta vẫn được by bao bọc matter. bởi vật chất. we think it Chúng exists ta nghĩ because of nó its tồn tại apparent bởi vì hold các on thiên hà galaxies, đang rõ ràng like nằm this trong đó. one, the large Như cái này, Magellanic đám mây Cloud. Magellan lớn. A 6 billion year journey in today's fastest Một chuyến đi spacecraft, 6 tỷ năm bằng tàu vũ trụ nhanh nhất của ngày hôm 160,000 nay, light years from the Milky 160.000 năm Way ánh at the sáng từ edge dải of ngân its hà gravitational tới reach. rìa ngoài của tầm hấp dẫn của nó. This galaxy should spin Thiên off hà into này đáng lẽ space, phải quay văng but ra khỏi something không is gian, holding it here, nhưng có cái gì something đó giữ nó ở invisible, đây, cái gì đó powerful. vô hình, mạnh mẽ, Dark matter, vật chất tối. stars, Sao, clusters of stars, cụm sao, nebulae. tinh vân. It's a vast astronomical Nó là treasure vật quý báu trove. ngành thiên văn tìm được. Look at this.
Nhưng hãy It's xem like a cái này, string of gleaming pearls. giống như một vòng ngọc trai sáng It's a bóng. fireball Nó là một quả cầu expanding lửa, out from what must nở have been a ra từ massive một vụ nổ explosion. lớn, A supernova, một siêu tân tinh. so bright that when light Sáng from đến the mức explosion nếu reached ánh Earth sáng của 20 vụ years nổ ago, tới được trái đất it was 20 visible năm to the trước, naked eye, mắt thường cũng nhìn thấy. and so violent, Mãnh liệt đến it mức triggered a string nó of kích hoạt nuclear một reactions chuỗi forcing phản ứng atoms hạt nhân, together, ghép các creating nguyên tử new với nhau, elements, tạo ra những gold, nguyên tố mới, silver, vàng, bạc, platinum, bạch kim, bắn blasting văng them ra out ngoài into không gian. space. The gold in the ring Vàng ở on nhẫn your finger trên ngón tay was của bạn forged in a được massive luyện trong một supernova siêu like tân tinh this, khổng lồ như vậy, trillions of cách miles xa away, hàng nghìn tỷ dặm, billions of years ago. trước đây hàng nghìn tỷ năm. Before we left Trước home, khi rời tổ the ấm, universe vũ seemed trụ dường separate, như vô vọng, something có thứ out gì đó there, ngoài kia, up in the trên bầu sky. trời. But now we know better. Nhưng bây giờ chúng ta We biết nhiều are hơn. the universe, Chúng ta là and it vũ is trụ, within và us. vũ trụ ở trong chúng ta. It's comforting to remember as we Điều venture này an through ủi this khi abyss, chúng ta mạo hiểm xuyên qua biển trời bao further la này, and further, xa hơn nữa, faster and faster. nhanh hơn nữa. The Andromeda Thiên hà Galaxy, Andromeda, 2.5 million light years away. It's nó racing đang through chạy đua space. xuyên không gian, Everything mọi thứ blown vặt apart tung tóe like shrapnel như in những an mảnh bom nổ. explosion. We're seeing this galaxy Chúng ta as đang it xem was thiên hà when này our vào lúc ape-like khi ancestors tổ tiên còn first giống khỉ của walked on chúng the ta African bắt đầu plains. bước đi trên đồng cỏ châu Phi. Further through space Xa hơn trong không gian, and further back in time. lùi nữa về quá khứ. Hold on. This doesn't look Có right. vẻ không đúng. A whole Cả một galaxy thiên hà bùng nổ. exploding? The only thing large enough Thứ to duy cause nhất an đủ lớn explosion để on gây this ra scale vụ nổ lớn cỡ is này another là một galaxy. thiên hà khác, It looks like the end of the trông giống như world, là tận thế. but this galaxy Nhưng won't thiên hà này die. không chết đi, It'll be nó đang reborn. được tái sinh, A new shape, hình dạng mới, perhaps even new có khi stars, thêm nhiều sao as mới. dust and gas Khi bụi và collide, khí creating tạo friction, ma sát, shock sóng xung waves, kích, triggering kích the hoạt birth of quá trình stars. sinh ra sao mới. There's order Có in trật this tự chaos, trong thế giới a hỗn độn này, pattern behind the một khuôn infinite mẫu variety, đằng sau sự đa an dạng endless vô hạn, cycle of birth một vòng and tròn death. vô tận giữa sống và creation chết, and khởi tạo destruction. và phá hủy. It's a pattern Đó là khuôn mẫu woven được through the dệt vào vast tấm vải fabric of không gian bao space la. that Nó binds liên kết each of từng these thiên hà với nhau. galaxies. There are billions Có of hàng tỷ thiên galaxies, hà, each with mỗi billions, cái có hàng even tỷ, trillions of thậm chí hàng stars. nghìn tỷ ngôi sao. Maybe more Có stars khi than there are sao grains còn of nhiều sand hơn on cả all hạt the cát beaches on trên Earth. tất cả các bãi biển ở trái đất. We're finally beginning to Cuối see cùng, the big ta picture, bắt đầu thấy cả bức tranh lớn, and it's grander và than nó we lớn ever hơn nhiều imagined. so với chúng ta tưởng. This galaxy, Thiên hà này, the huge thiên pinwheel hà galaxy, Pinwheel vĩ đại, is so far from nó Earth xa that if we trái send đất a đến nỗi message home nếu ta gửi now, một thông điệp it về will nhà take bây giờ 27 million phải years mất to get there. 27 triệu năm. Who knows nó mới về whether tới our nơi. species, our Ai planet, mà biết được loài will người, still be hành tinh của around chúng ta to vẫn receive còn it. đó để nhận tin này. Travel on, Chúng ta đi back tiếp, through time, quay ngược thời gian, past the point where qua the cả thời dinosaurs điểm were loài wiped khủng out, long bị tuyệt chủng, past the moment where qua the cả first thời điểm creatures con vật đầu crawled tiên onto bò land. trên mặt đất. $2 billion 2 light tỷ năm years from ánh home, sáng cách xa nhà, closing in on the tiếp cận edge tới tận of cùng the của vũ universe. trụ.
going back quay to ngược the về điểm beginning khởi đầu của of thời gian. time. This isn't a Đây không galaxy. phải là một thiên hà, It's brighter than 100 galaxies. nó lớn gấp trăm lần thiên hà. Blinding beam of energy Một luồng năng surging lượng for liên trillions kết of dâng miles. lên hàng nghìn tỷ dặm. Something this big, this Một bright thứ must lớn be như vậy incredibly chắc powerful. phải mạnh mẽ đến kinh ngạc. Experience Kinh tells nghiệm us mách bảo chúng out ta here, ở ngoài này power sức equals mạnh đồng nghĩa danger. với nguy hiểm. It looks like a quasar, Nó trông như một the chuẩn tinh, deadliest thing in the thiên thể universe. khủng khiếp nhất trong vũ trụ. Our journey Hành trình của chúng ta could be có over. thể thất bại. The deadliest, most Thiên thể powerful mạnh thing mẽ in the nhất, khủng universe, khiếp nhất của vũ trụ. a quasar, Một chuẩn tinh, a swirling một trào cauldron khí of xoay superheated tít cực gas. nóng. This beast has a heart Quái of vật này darkness, có trung tâm tối a đen, supermassive black một hố hole đen siêu as khổng heavy lồ, as a billion nặng bằng suns. 1 tỷ ngôi sao. It's ripping apart whole Nó sẽ stars, tan tành các ngôi sao, devouring nuốt them ngấu nghiến cho đến khi không còn until they're nothing, lost biến mất forever vĩnh viễn, from the không visible còn nhìn thấy universe. trong vũ trụ. We think, we Chúng ta hope, nghĩ, we hy vọng, pray cầu nguyện. we've seen the worst the Chúng ta đã universe nhìn can thấy throw thứ at us, tồi tệ nhất của vũ but no trụ, one can know what lies nhưng ahead. không ai có thể biết cái gì còn ở phía trước. We'll need to go further, Chúng ta cần phải đi go xa faster. hơn, nhanh hơn. $8 billion light years from 8 home, tỷ năm ánh sáng cách more xa nhà, galaxies, nhiều thiên hà nữa, but these look different, nhưng chúng trông rất khác, ragged, sơ sát, small, close together. nhỏ, gần sát vào nhau. We're so far back in time, Chúng ta đang quay ngược we're thời seeing gian these rất galaxies dài. as they were before Chúng the ta đang Earth was xem những thiên born. hà này ở thời điểm trái đất còn chưa They're sinh still ra. young, Chúng still còn growing. rất non trẻ, vẫn đang lớn lên. We're getting close to where Ta and đến rất gần how nơi it all mà mọi thứ began. đã bắt đầu. Look at the galaxies now. Hãy nhìn các thiên hà, They're more like primitive chúng plankton, giống như những floating sinh in a vật vast, phù du dark bên ocean. biển, trôi nổi trong một biển tối đen mênh mông. Clouds of dust and Những gas đám mây bụi và dancing, khí, nhảy múa, twirling, xoay tít, merging hợp to make lại embryonic để tạo galaxies. ra các thiên hà ở thời sơ khai. They're disappearing. Chúng đang biến mất. We've gone back before the Chúng ta stars đã were quay lại thời born, điểm trước khi các ngôi sao được sinh ra, into a về cosmic kỷ dark nguyên tối age. đen của vũ trụ. And before that, Và trước đó, light, ánh sáng, the afterglow quang from the từ vụ massive nổ khủng khiếp explosion đã tạo that ra vũ created trụ này. the known universe.
This is it. Vậy đấy, We've made it. chúng ta đã hoàn tất. The edge of the Tận universe. cùng của vũ trụ, 80 billion 80 trillion tỷ miles triệu from triệu home. dặm cách xa nhà, 13.5 13 tỷ billion năm years trước. ago. The very instant Giây of the lát Big của Bang, vụ nổ lớn, the most violent, khoảnh khắc most khởi tạo creative mãnh moment liệt nhất in trong history. lịch sử. Everything that's ever Mọi thứ còn happened lại xảy ra follows from đều this tiếp sau moment. khoảnh khắc này. Every religion, Mọi tôn giáo, every culture, mọi nền văn hóa has pondered đều it. suy tư về nó. But we still don't Nhưng know ta vẫn what không biết sparked cái this gì act đã of kích hoạt vụ creation nổ khởi tạo này or why. và tại sao. This is where our journey Đây là ends nơi hành trình của chúng ta kết thúc and the universe và vũ begins. trụ bắt đầu. An infinitely Một điểm hot, nhỏ, small, đậm đặc, nóng, dense point bùng nổ. erupts. Creating Tạo space, ra không gian, time, thời gian, matter, vật chất, our universe vũ itself. trụ của chính chúng ta. First, it's the Trước size tiên, of a bằng subatomic cỡ một particle. hạt trong The nhân nguyên tử. tiniest fraction of a second Giây later, sau đó, it's big được enough to kéo vào hold nhoi, in the palm of nó your chỉ to hand. bằng cỡ nắm tay của bạn. Moments later, Chốc lát sau, it's the nó size to of the bằng Earth. trái đất. Today, the light from the Ngày nay, Big Bang ánh is sáng still của vụ nổ spreading lớn out. vẫn còn lan tỏa. You can hear it Bạn as a có thể nghe radio thấy nó hiss. như tiếng xì xào của đài phát thanh. See it. Thấy nó As television như static. màn hình nhiễu của TV. All the wonders Tất we've cả các seen kỳ on quan our ta đã journey thấy trên đường đi are sparks là những tia flying lóe out from the sáng Big bay ra Bang. từ vụ nổ lớn. Galaxies, Các thiên hà, stars, sao, planets, hành tinh, all tất cả cosmic các mảnh debris. vụn vũ trụ. We go forward through Chúng ta time, tiến lên theo thời gian, riding the blast cưỡi lên wave. những làn sóng lan tỏa. Until we reach Đến khi chúng ta gặp đám another cho cooling bật hơn, cinder swirling in the trong afterglow hồng quang of của the Big vụ nổ Bang. lớn. We're back where we Chúng started. ta trở về nơi chúng ta Home. đã bắt đầu, tổ ấm. Only now, Chỉ bây giờ Can we really chúng know ta it? mới thực sự biết nó, smaller, nhỏ hơn, more fragile mỏng than manh we hơn ever chúng ta imagined. từng nghĩ. Destined to Biết trước die, là sẽ chết swallowed khi by bị a mặt trời dying chết đi, sun. nuốt gọn. But we shouldn't Nhưng despair. chúng ta không cần phải We thất should vọng. rejoice. Chúng ta hãy tự hào. We've managed Chúng to ta đã thành experience công the để wonders of chứng the kiến những điều universe. kỳ diệu của vũ trụ này. We should celebrate our Chúng ta hãy tôn achievements vinh những thành tựu của mình and enjoy và tận hưởng our những moment khoảnh khắc của in mình the sun. dưới ánh mặt trời.